bạn đã đến với kênh YouTube của mình. Mình là Lĩnh Cử Viền. Thì ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để làm cửa cuốn lai 3/8. Rất là đơn giản mà ai cũng làm được. Các bạn còn chần chờ gì nữa, hãy cầm đồ nghề lên và làm theo Lĩnh nhé. Đầu tiên các bạn chuẩn bị cho mình một miếng ton. Ton cắt một miếng, cắt một đường thẳng như đây đi. Đó. Canh cho một đường thẳng. Đường kẻ khoảng tầm 3 cm. Kẻ tầm 3 cm nhé. Rồi cắt một đường thẳng luôn. Xong các bạn cắt xéo một đường đi. Cắt xéo một đường như gì đây. Cắt cho nó xéo xéo một đường xéo tới xíu. Rồi kẻ một đường khoảng 5 ly. Tiếp theo là kẻ một đường 3 ly ở dưới. Cộng cho mình thêm khoảng 4 ly nữa, rồi 7 ly. Để kẻ một đường nữa. Rồi. Không? Như đây rồi mình sẽ cắt thẳng tới một đường luôn. Cắt thẳng tới một đường 3 ly hồi nãy mình kẻ ở dưới đó các bạn. Xong này gọt tròn cái góc này lại. Đây, mình gọt tròn góc này lại. Đường này cắt xuống chỗ hồi nãy mình kẻ đánh dấu 4 ly đó. Chừa cái lõm này lại khoảng chừng 4 ly thôi. Thấy không? Rồi là mình cắt xéo một đoạn đằng này lại. Cái này làm riết rồi nó cũng quen, mình cũng không cần kẻ đâu. Thì mình hướng dẫn các bạn mình kẻ để cho các bạn nhìn dễ biết á. Chứ làm từ quen rồi cũng không cần kẻ nữa. Đó, sau khi cắt xong thì nó như thế này. Xong rồi mình đánh bóng lên nha. Đánh bóng hết lên. Cái này là mình review, mình làm cho các bạn xem, cho mình không có đánh bóng cho nó nhanh, để đỡ tốn thời gian của các bạn. Mình kẹp 2 lá. Kẹp 2 lá vô trong cái chỗ cái lần hồi nãy mình kẻ đầu tiên á. Mình lấy cùng kìm mình vẽ lên. Tùy các bạn nha, chứ không phải là nhất thiết là phải 2 lá nha, tùy theo hàng dày hàng mỏng. Có khi hàng mỏng thì nó bị vặn thì mình thể kẹp 1 lá cũng được. Khi hàng dày nó qua không được thì mình kẹp 3 lá. Trung bình thì 2 lá, tùy thôi, tùy theo cái hàng mình vẽ thôi. Xong mình vẽ vô một lần nữa, cuốn lên một lần nữa. Đó. Rồi tiếp tục cuốn thêm một lần nữa, lần này mình cuốn bằng tay nha. Đó, cuốn bằng tay để mình canh cho nó đều. Cái cuốn bằng kìm thì nó sát lắm. Đó, đơn giản. Vậy là sắp hoàn thành rồi. Các bạn còn lại mình dùng kìm để nắn thôi. Đẹp hay không là do các bạn nắn cái tay này nè. Nắn tay này rất quan trọng. Mình uống bằng cái nẹp đó thì cũng sơ sơ thôi, có một phần nào thôi, nhưng mà phần nắn tay này là quan trọng. Nếu bạn tập luyện nhiều vô là nó quen à. Tập luyện nhiều vô thành thói quen là nắn vô nó cũng dễ, cũng đơn giản, cũng không có khó lắm đâu. Đó, thì đây là xong. Xong rồi mình sẽ gọt cái phần này đi, nó tròn, nó đều lại, nó đẹp.
tùy các bạn thôi, muốn gọt sao cũng được. Đó, như vậy là đã hoàn tất. Vâng, clip của mình đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nhớ thay được cho mình một like và đăng ký kênh để giúp kênh mình ngày càng phát triển. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại.